anh em, chào mừng em quay trở lại với series tất tần tật về một cây nào đó, một con gì đó hay một loài nào đó. Tiếp theo series dài tập của OAG Animal thì hôm nay tôi muốn giới thiệu với anh em một loài thằn lằn bản địa của Việt Nam, một loài thằn lằn rất là đẹp. Nhân vật chính của hôm nay là thằn lằn sọc xanh, thằn lằn đuôi xanh đấy, hay còn gọi là thằn lằn chỉ sinh. Đầu tiên thì anh em cần chuẩn bị một cái chuồng nhá. Cái chuồng này tôi chọn là cái chuồng 50-30-30 vì đây là một loài thằn lằn không quá lớn, nên ra là kích thước chuồng chúng ta chọn cũng vừa phải thôi. Và tiếp theo, phần cứng anh em cần một miếng vỏ sồi nhá. Đây, cái này là tôi đã dán sẵn vỏ sồi rồi. Cái này nói rất là nhiều lần rồi và không nói lại. Tiếp theo nữa, anh em cần một cây đèn. Cây đèn. Đây là một cây đèn thủy sinh nhé. Cây đèn thủy sinh rất hay, cái là vừa nuôi cây và nó vừa phát nhiệt được. Cũng có tí UV nhẹ, tí thắp lên rất là đẹp. Tiếp theo, phần cứng. Anh em cần chuẩn bị một cái chậu cây. Chậu cây là hôm trước đi bãi rác lại nhặt được, không hiểu ông nào vứt. Tiếp theo, một bao pit mốt, rêu than bùn dùng để trộn giá thể nuôi chính cái cây này luôn. Nuôi chính cái cây này luôn. Đấy. 2 bao nhá, 2 bao cho cẩn thận. Và chúng ta không thể thiếu đồ decor này. Đồ decor chúng ta có một cái hang giả gỗ, một cái hang giả đá, một bát nước và một bát thức ăn. Đấy. Một bàn thức góc đấy, đặt lên tí, đặt vào đúng thế luôn, đặt này. Tí là ẩn xuống là xong. Một ít cành lũa, chỉ nhặt bãi rác thôi, chỉ nhặt bãi rác thôi. Đây, một ít lá khô, đốt chụp lá khô. Đây là một ống lũa này. Ống này là ống cho bọn thủy sinh đây, cho tôm tép nó vào đẻ đây. Ống này là decor đây, decor với cả cho sâu với dế nó chui vào trong này là trú. Một ít đá sỏi nhỏ. Ở đây một viên lớn này, nhặt được, cũng bãi rác luôn, cũng là bãi rác luôn. Cái viên này hôm nhặt ở bãi rác vừa quay đây. Và không thể thiếu là một ít đá nhá. Đây gọi là đá cầu vồng, toàn là đá rất nhiều màu, người ta gọi là đá cầu vồng. Để tí trộn với cả cái rêu than bùn này. Cất ra tí đi nhá, thôi ra tí để anh quay phim chụp ảnh tí nhá. Ra tí vào chuồng đi. Hôm nay tôi sẽ làm hơi ngược một tí, thì vì cái này là tôi quen tay rồi. Anh em cần dán background nhá. Tiếp theo là anh em cần trộn đất. Anh em cố gắng để nền khoảng tầm 4 đến 5 cm nhé. Hôm trước đi nhặt rác là có bạn góp ý là cách chế ta phải đi găng tay vào để bảo vệ tay. Ok, đồng ý, nhất trí, từ bây giờ tôi sẽ đi găng tay. Cảm ơn anh em đã quan tâm. Cây thì anh em cần tách nó ra làm đôi, đẹp. Đấy, đất rễ rất là nhiều đây. Cứ bẻ ra, mạch bạo lên. Đấy, tách làm đôi nhá. Rất đẹp. Em phải đều góc này. Đấy, được góc nào anh em vun luôn vào nhá. Vun luôn vào. Đúng ra là mà có cái nót ở dưới cơ, nhưng mà không cần. Đây tôi làm nhanh cho anh em xem. Sau này cũng không thể úng được. Đây, còn một bọc nữa anh em cho bên này. Đấy, đẹp chưa? Đấy, cái nền này là sẽ giúp cây phát triển. Sau là chỉ có cần tỉa đi thôi. Rất đơn giản. Vì đây là một loài ưa ẩm, nên là anh em cần xét một sinh cảnh có cây thật. Vì bọn này sống chui rúc, nên ra là anh em cần tạo nhiều hang hấp. Sau đó bắt đầu anh em đưa hang vào. 2 cái hang đấy. Anh em nào mà có điều kiện thì chơi ít rêu rải nền. Đây là bát ăn này. Bát ăn đặt góc. Bát nước đặt góc. Đây, đá sỏi nhá, thả lung tung. Bên cạnh đó anh em không thể thiếu những cái khúc cây khô nhỉ. Dặn rêu chơi luôn cho anh em xem. Anh em thấy giống sinh cảnh của rừng chưa? Đây, và bây giờ anh em cần thêm một ít lá khô nhé. Có khác gì trong rừng không? Đấy. Sau đó là anh em cần đóng nắp và thắp đèn. Nhìn setup đơn giản, chả hiểu khó chỗ nào. Anh em bắt đầu ạ. Ôi sao?
Ui trời ơi, tuyệt vời quá nhỉ. Đấy, vừa rồi là toàn bộ quá trình setup nhanh một cái bể cho cặp thằn lằn đuôi xanh sinh sản của tôi nhá. Bây giờ là tôi dọn bãi chiến trường để tôi review cho anh em. Nhân vật chính của chúng ta đây, giới thiệu cho anh em cặp thằn lằn đuôi xanh sinh sản. Đấy, đuôi tạm thôi mà cũng phải cầu kỳ như thế này nhá, cũng phải đủ hang hốc rồi là bát ăn bát nước. Ơi cả là nhoi. Anh em bình tĩnh, anh em bình tĩnh, anh em bình tĩnh. Đây. Giới thiệu với anh em, đây là thằn lằn sọc đuôi xanh. Đặc điểm nhận dạng là trên lưng có 4 vạch màu kem chạy dọc từ đầu đến đuôi. Đây, đuôi xanh lét này. Thông báo với em đây là một loài thằn lằn bản địa của Việt Nam mình nhé. Nhưng mà cũng có phân bố quanh khu vực Đông Nam Á. Bọn này là anh em pet keeper trên thế giới là rất ưa chuộng đây, rất là đẹp. Max size là của chúng khoảng 20 cm. Đây là một chi của thằn lằn bóng nhá. Một chi của thằn lằn bóng. Đó, con này tôi nuôi được hơn năm rồi. Và tôi đã từng sinh sản được con thằn lằn đuôi đỏ cùng hệ với con này nhưng mà đuôi lại đuôi đỏ. Đây anh em thấy không? Đây cái đuôi xanh ngọc này. Đấy, rất là đẹp. Nhưng mà con này chỉ là nuôi làm pet để ngắm thôi. Thế thực ra là con này nó không thích tương tác lắm. Đây là một loài thằn lằn săn mồi ban ngày. Thức ăn chủ yếu của chúng là các loại côn trùng nhỏ, sâu, trứng muối. Có một bộ vảy toàn thân là xếp lớp. Phân bố chủ yếu những vùng núi cao như ở Lạng Sơn, Lào Cai, Yên Bái. Cách thức chăm sóc và nuôi dưỡng trong nhà thì đây là một loài ăn ban ngày. Đây, thế nên tôi cần có một cái đèn. Cái đèn này hay cái là đèn này vừa phát ra nhiệt. Cái nhiệt phát ra ở phía sát này là cũng ấm đấy, là cũng đủ cái nhiệt để nó tiêu hóa. Thì nuôi bất kỳ một con bò sát nào ấy thì anh em cần lưu ý đến nhiệt độ, độ ẩm, ánh sáng. Không cần điểm sưởi nhá. Nhiệt độ chỉ cần khoảng tầm 29 đến 30 thôi, tại vì nó ưa mát rồi. 29 đến 30 độ thôi là sinh sống thoải mái rồi. Độ ẩm thì đây là một loài sống ở những vùng núi hoặc là những vùng bìa rừng. Ánh sáng thì làm loài săn ban ngày, đâm ra là cũng cần một chút tia UV. Vừa hay là cái đèn này của tôi là cũng sản sinh ra một chút tia UV vì nó là đèn nuôi cây mà. Thì trong quá trình chăm sóc và nuôi dưỡng thì anh em không thể thiếu rằng phải cần bổ sung vitamin canxi này. Cái này quan trọng lắm, rất quan trọng. Một tuần thì anh em nên cho ăn 2 đến 3 lần thôi nhá, không cho ăn nhiều. Thì con này nuôi thì tôi thấy là cũng nhàn thôi, không có vấn đề gì cả. Thực ra cho ăn và ngắm thôi. Và xem nó cái cách săn mồi. Cách săn mồi cũng rất là thú vị. Đây là loại săn chủ động nhá, đi săn chủ động, không phải là săn rình rập. Săn chủ động là săn đuổi con mồi một cách chủ động, chứ không phải như con Charmelong là săn mồi bị động. Chúng đứng rình con mồi đến. Mà những con đứng rình thì thường thường là những con đói. Kẻ mạnh luôn luôn là kẻ đi săn. Ngoài tự nhiên thì cái loài thằn lằn này giúp môi trường kiểm soát côn trùng như kiểu các loài mối này, sâu bướm này. Nó kiểm soát và cân bằng đa dạng sinh học nhá. Chúng ta nếu mà khi mà có một cái bể nhỏ trên bàn này, nó cũng giúp cho chúng ta giải tỏa căng thẳng sau mỗi một ngày học tập và làm việc vất vả. Thì đây là một loài pet, nó giúp chúng ta là giải trí này, cảm giác gần gũi và hòa mình hơn với thiên nhiên. Thế nên là tôi chọn set một cái bối cảnh là như một góc rừng đưa vào trong bàn làm việc ấy. Thì đây là một cái set là đơn giản, dễ chơi, dễ trúng thưởng và tối ưu nhất. Và xuyên suốt quá trình nuôi chúng ta cần bát nước sạch. Và đôi khi có một số con sống ở rìa suối, sông suối rất cần ẩm. Thế nên anh em cần cung cấp một cái nguồn ẩm. Thì hàng tuần anh em vẫn phải tưới những cái cây này. Cây này là vì là cây thật nên là hàng tuần anh em vẫn phải tưới. Đấy nha, tôi sẽ chuẩn bị thêm một ít Isopod. Isopod thả vào đây đúng kiểu công nhân môi trường cần mẫn. Đấy, trời ơi. Đấy, tôi sẽ thả vào. Nó tạo thành một hệ sinh thái thu nhỏ khép kín luôn. Đấy, rất là đẹp. Đôi khi anh em không ngắm thằn lằn thì anh em lại ngắm được mấy con Isopod này. Không gì hay bằng một hệ sinh thái thu nhỏ mà lại đặt trên bàn được. Ông nào lười thì lại liên hệ với tôi lại bán sẵn luôn. Tôi cũng có một cái tuyến là nhân nuôi và tái thả những cái động vật bản địa của Việt Nam mình. Thì đây cũng là một trong những mã mà tôi sẽ tái thả trong một ngày gần nhất. Tiếp theo đến phần sinh sản đây này, cái phần là anh em luôn luôn mong ngóng và đón chờ đây này. Cái hay của loài thằn lằn này ấy, là sinh sản rất là dễ. Cái tuổi sinh sản của con này là rơi vào tầm 1 năm đến 1 năm rưỡi cho cả đực và cái. Khi mà anh em thấy kích thước nó dài khoảng 18-20 cm ấy, là nó bắt đầu là sinh sản được rồi.
Cái mùa sinh sản của nó nhá, thường thường là sẽ vào đầu xuân. Thường thường là con cái sẽ to hơn con đực nhá. Đây là con cái này. Đấy, con cái đầu sẽ thuôn hơn, con đực đầu bè hơn. Cách phân biệt được cái là chỉ có qua khẩu hình thôi. Với cả con đực thường thường là đuôi sẽ to hơn. Thường thường thì một năm nó đẻ khoảng 3 đến 4 lứa, mỗi lứa từ 2 đến 4 trứng. Và ngoài tự nhiên ấy thì chúng sẽ tìm những cái hốc cây giúp dưới nền lá mục vào những cái nơi mà nhiệt độ và độ ẩm thích hợp thì chúng sẽ đẻ vào trong đó và tự nở. Còn trong môi trường nuôi nhốt như thế này, lười nhất thì anh em sắm cho tôi cái bát nhiệt đây. Cái bát nhiệt anh em đặt vào một bên, phía dưới vào một bên của bể và set nhiệt độ ở 30 độ. Cái nhiệt độ ấp trứng của cái loài này ấy là rơi vào từ 24 cho đến 30 độ. Thì nếu mà anh em để nhiệt độ cao ở trong chuồng, ví dụ nếu nhiệt độ 30 độ thì sau khoảng tầm từ 23 đến 27 ngày là trứng sẽ nở rồi. Còn nếu anh em để nhiệt độ thấp vào mùa hè chắc là chả cần, cứ để nguyên ở trong chuồng là tự nó nở. Còn nếu mà anh em ấp máy ấy, anh em mà ấp bằng máy ấy, thì anh em nên ấp ở nhiệt độ 28 độ nhá. Thì lúc đấy là cái sức phát triển của con non trong trứng ấy nó sẽ không bị quá sớm. Nếu mà ấp mà ra nhanh ấy thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái vận động của con. Thì tôi đã sinh sản được cái con đuôi đỏ rồi. Thì con đuôi xanh thì không khác tí nào cả, y chang. Và độ ẩm thì rơi vào tầm 60-70%. Còn với cái sinh cảnh bể như tôi set như này rồi thì hoàn toàn là không khác gì ngoài tự nhiên cả. Anh em chỉ cần có một cái nguồn nhiệt ổn định đặt một bên một góc bể và chỉnh nhiệt lên 30 độ là chúng sẽ tự đẻ vào cái khu vực đó và tự ấp nở như ngoài tự nhiên. Riêng các bọn này là ấp nở như ngoài tự nhiên, không cần can thiệp quá nhiều vào cái chu trình sinh học. Nhưng mà cái khó nhất là cái chăm sóc con non. Nếu anh em vẫn để cái con non ở trong bể ấy, thì chắc chắn là sớm muộn gì cũng chết vì chúng không có thức ăn. Cái quả trứng của con này bé tí xíu, nó chỉ cỡ đâu bằng hột ngô thôi. Đây tôi có cái hình ảnh mà tôi ấp nở cái con đuôi đỏ, tôi sẽ pop up ngay sau đây. Thì khi mà sau khoảng tầm 35 đến 40 ngày tôi ấp bằng máy, thì khi mà con non đẻ ra anh em phải cần bắt cách ly ra một môi trường nó cũng na ná như cái môi trường trong bể đây. Ví dụ đây là một cái môi trường mà có thể nuôi được con non trong bể này. Chúng ta cần một ít rêu khô này, một ít lót đáy này. Đây là đáy tôi dùng cái lót của Reptizu nhá. Thì nhưng mà anh em vẫn phải cần ẩm, một cái hang trú, một cái bát nước và một cái bát ăn. Cái độ khó của con này nó nằm ở chỗ là chăm sóc con non. Ngoài tự nhiên thì rất ít con non phát triển thành con trưởng thành vì chúng có quá nhiều thiên địch. Ngoài rắn rồi là trồn cầy rồi là những cái con bò sát khác nó đi săn, thì con này không phải làm đầu chuỗi cho nên là vẫn kẻ bị đi săn. Đẻ thì rất là nhiều, một năm đẻ 3-4 lứa, mỗi lứa khoảng từ 2 đến 4 trứng, nhưng mà cái độ tồn tại đến lúc trưởng thành rất là ít. Ngày xưa tôi đã từng nghĩa là phải đi xin con mối. Con mối là con mối mọt ở trong nhà ấy. Xin con mối nhỏ đấy về để cho chúng ăn. Và những cái con mối đấy lại rất là vừa miếng với cả cái con non, con mới nở của con này. Sau khoảng tầm 3-4 hôm là tự động đi ăn được rồi. Ngoài ra anh em có thể nuôi những cái con dế bé từ lúc nở trứng cho đến lúc thành con dế bé để thả cho cái con non này ăn cũng được. Đấy cũng là một cách. Và cách tiếp theo nữa là khó khăn hơn, nếu mà anh em không tìm được những cái thứ đó thì anh em cần là tách một con sâu gạo ấy, xé làm đôi và để nhử cho nó ăn cái nội tạng con sâu đấy. Cũng là một cái thứ ăn mềm mà nó ăn được. Nhử như ăn như kiểu cho bọn gecko ăn những bữa đầu tiên ấy. Khi mà anh em thấy nó đào hoặc là đẻ ở đâu đó mà nhìn thấy trứng ấy thì anh em cần phải chuẩn bị trước thức ăn cho chúng. Đấy, chính vì ngày xưa xin mọt về mà ông bô chửi muối mặt không kịp, nhà có bao nhiêu đồ gỗ lan hết chỉ vì ông con là nuôi mọt. Đấy, vừa rồi là toàn bộ quá trình review tất thật về cái con phàn nàn sọc đuôi xanh này. Sẽ thả nó vào, nốt con này vào đây để bể ổn định cho sinh sản mùa sắp tới. Anh em mà có nhu cầu và cần tôi review về con gì thì anh em comment ở phía bên dưới để tôi chuẩn bị nguyên vật liệu review cho anh em. Và bằng tất cả những cái kinh nghiệm bản thân từ trước giờ, tôi sẽ cho anh em một cái nhìn khách quan. Một cái nhìn khách quan của cá nhân tôi thôi nhá, không phải là bao trùm tất cả về từng loài anh em sẽ nuôi. Và những cái tip mà tôi đã từng tốn công sức, tiền bạc và đôi khi là cả máu nữa. Anh em nhớ like và follow kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của OAG Animal trong tương lai nhá. Xin chào và hẹn gặp lại. Tôi là Nghĩa Xu, phóng viên nội trú tại OAG Animal.